Lý Đô giúp Diêm Quốc Phú trả tiền. Diêm Quốc Phú liền nâng niu như báu vật, ông chặt cây kim sa thụ cúc không buông. Lục Thần Ngọc lại dẫn bọn họ vào thư phòng để xem những dược liệu chưa bán được. Bé Lục à, mấy thứ này chúng ta cũng không hiểu. Cháu cho chúng ta xem. Chúng ta cũng chẳng đưa ra được ý kiến gì đâu. Cháu biết ạ, cháu chỉ là muốn hỏi hai bác xem có quen ai muốn mua thảo dược đông y không. Chỗ này của cháu đều là hàng rừng cực phẩm, muốn bán giá cao. Nhưng cháu lại không quen vị đại tài đông y nào cả, nên mới phải nhờ hai bác giúp đỡ ạ. Tôi đúng là có biết một người đấy. Để tôi hỏi giúp cháu. Diêm Quốc Phú vừa nói, vừa lấy điện thoại ra gọi một cuộc gọi video. Đầu dây bên kia là một người phụ nữ tóc hoa râm. Diêm Quốc Phú nói sơ qua vài câu về sự việc, rồi hướng camera điện thoại về phía những món đồ trên bàn. Diên Đan ở phía bên kia video xem một lúc rồi nói chuyện với Lục Thần Ngọc. Cháu định giá bao nhiêu? 1 triệu tệ ạ. Cái giá này của cháu cao hơn nhiều so với giá của nhiều loại dược liệu rừng đấy. Cháu biết, nhưng hàng của cháu đáng giá đó ạ. Nếu bác mua rồi, lúc dùng mà thấy không xứng, cháu có thể hoàn lại toàn bộ tiền, đến được. Lát nữa bác sẽ bảo người qua lấy. Không ngờ việc mua bán lại thuận lợi đến thế. Lục Thần Ngọc còn chưa kịp phản ứng, đối phương đã cúp video rồi. Cảm ơn bác Diêm. Bác đã giúp cháu một việc lớn rồi ạ. Đừng khách sáo thế. Lần trước cháu tặng lão Lý một cây linh chi là ta biết cháu là một đứa trẻ sống rất chân thành và hào phóng. Nếu là người khác thì tôi còn chẳng muốn giúp đâu. Dược liệu đã bán xong, Lý Đô và Diêm Quốc Phú định ra về. Lục Thần Ngọc hiện tại trong tay cũng không có gì để làm quà cảm ơn, nên mỗi người tặng một hũ đồ chua đặc sản. Lý Đô rất thích ăn nên tỏ ra khá vui vẻ. Còn Diêm Quốc Phú trong đầu chỉ toàn là mấy chậu hoa, chẳng còn quan tâm đến thứ gì khác nữa. Lục Thần Ngọc ở nhà đợi người đến lấy dược liệu. Kết của người đến lại là người quen, thật là. Diêm Đan của Kháng Nhân Phủ là sư tỷ của tôi. Tôi đến giúp sư tỷ thu mua một ít hàng hóa dù sao đi nữa. Cuối cùng số dược liệu vẫn rơi vào tay Kháng Nhân Phủ. Kháng Nhân Phủ cũng không biết mình nên vui hay nên buồn. Trong tay bỗng chốc có thêm 1,8 triệu tệ. Lục Thần Ngọc cả người vẫn như đang ở trong giấc chiêm bao. Phải mất một lúc lâu cô mới dám nén trốn vào trong phòng cười một mình. Hi hi, nhiều tiền quá. Mình có tiền rồi. Mình có thể đi mua xe rồi. Mình sẽ không bao giờ phải đạp cái xe ba gác rách nát đó nữa. Mình cũng không cần phải thức dậy từ lúc mờ sáng để làm việc nữa. Lục Thần Ngọc ngã vật xuống chiếc giường lớn mềm mại, vùi sâu khuôn mặt vào trong gối. Bờ vai khẽ run lên vì tiếng cười. Cười một hồi, cô đột nhiên lật người ngồi dậy. Mình vẫn còn nợ rất nhiều tiền. Sổ hồng của biệt thự vẫn còn chưa lấy được nữa. Bây giờ trong tay mình có hơn 2 triệu tệ. Nhưng chỉ riêng việc làm giấy chứng nhận nhà đất đã tốn 3,9 triệu tệ rồi. Vẫn còn thiếu nhiều lắm. Thôi bỏ đi, không nghĩ nữa. Trước tiên mình cứ đóng đủ phí quản lý đã. Nhân viên ban quản lý cũng là người đi làm thuê thôi. Người làm thuê hà tất làm khó người làm thuê. Lục Thần Ngọc liên lạc với quản gia tòa nhà qua điện thoại. Khi biết Lục Thần Ngọc muốn trả phí quản lý còn nợ, nhân viên quản lý mừng đến phát khóc. Cuối cùng thì cái hố lớn này cũng có thể lấp lại rồi sao? Cô cứ ở yên đó, tôi sẽ cho xe của ban quản lý đến đón cô qua làm thủ tục. 3 phút sau, xe của ban quản lý đã đến trước cửa biệt thự. Tốc độ nhanh thật đấy. Giấy phép kinh doanh cửa hàng ăn uống của Lục Thần Ngọc cuối cùng cũng đã cầm được trên tay. Giấy chứng nhận kinh doanh thực phẩm, giấy phép vệ sinh và phê duyệt phòng cháy cũng đã vượt qua kiểm tra. Cuối cùng thì cửa hàng cũng có thể khai trương rồi. Lục Thần Ngọc và Kim Di đang thảo luận thực đơn. Nhìn tờ thực đơn trống trơn, Lục Thần Ngọc bỗng thấy mông lung. Thời gian qua, phần lớn tâm trí mình đều dồn vào thảo dược đông y, nên đúng là ít chú ý đến mảng thực phẩm thật. Nhưng nếu chỉ mua rau ở chợ về để chế biến, hương vị lại chênh lệch quá lớn. Khó thật đấy, Kim Di không biết suy nghĩ của Lục Thần Ngọc, vẫn đang đưa ra ý kiến. Mấy món chính như gà, vịt, cá phải có vài món chứ. Nếu không sao gọi là nhà hàng được. Gà thì làm món gà hầm nấm hương đi. Lần trước ăn mọi người đều khen ngon, nhưng chúng ta hết nấm hương rồi. Sáng mai dì sẽ đi mua sớm một ít về. Thịt vịt thì làm vịt ong dưa môn chua. Cá có thể làm cá ong dưa môn hoặc cá hấp. Món này ai ăn xong cũng khen ngon. Chúng ta có nhiều khoai môn, còn có thể làm khâu nhục khoai môn, sườn hấp khoai môn. Thế là có thêm 2 món nữa rồi. Món chay à, nếu còn lá kỳ tử và loại rau ngải dại lần trước cháu mang về, là món rau dại cũng rất tốt.
Cháu hỏi người họ hàng đó của cháu xem 2 ngày này có rau dại tươi không. Chuẩn bị cho chúng ta một đợt. Dù sao thì chỗ chúng ta chủ yếu bán đặc sản núi rừng mà. Còn cả món ốc suối đó nữa, xào xả ớt hay hầm với thịt gà cũng rất tuyệt. Lục Thần Ngọc cảm thấy ý kiến của Kim Ji rất hay. Ốc suối, mình đã hứa với chú lão bản là không bán cho người khác. Nhưng đâu có nói là bản thân không được bán chứ. Cá và ốc suối đều phải tươi mới ngon. Lắp một cái tủ trưng bày đồ tươi sống ở tầng trên. Bên trong thả cá và ốc suối. Khách đến có thể tự chọn, tự bắt. Ý tưởng này hay đấy. Ngày hôm sau, Lục Thần Ngọc lại bận rộn cả ngày ở cửa hàng. Thần Ngọc à, dì đã nhờ người hỏi giúp rồi. 11 giờ sáng ngày kia là ngày lành tháng tốt. Rất thích hợp để khai trương. Ngày kia sao? Vậy cháu phải mời vài người đến dự buổi khai trương thử nghiệm. Xem chưa đã sao? Vào trang chủ xem thêm 2 tập nữa nhé. Lục Thần Ngọc dùng điện thoại soạn danh sách khách mời khai trương thử nghiệm. Lý Lão, Nghiêm Lão, dì Trúc, Từ Lão Thái Thái, chú Lưu bảo vệ, viện trưởng Trung ở viện Phúc Lợi và mấy thầy cô quen thuộc. Còn có 3 thầy trò ở tiệm thuốc Thanh Hà. Thế là được 2 bàn rồi. Còn về bạn bè, Lục Thần Ngọc suy nghĩ một lát, nhấn vào một tài khoản UI chắc đã lâu không liên lạc. Chào Thăng Thăng, mình mới mở một quán ăn nhỏ, sáng kia khai trương. Muốn hỏi cậu một chút, xem cậu có thời gian ghé qua dự buổi chạy thử không? Thang Trúc Quân là bạn cùng phòng đại học của Lục Thần Ngọc. Hồi đại học, 2 người thường xuyên cùng nhau đi làm thêm. Sau khi tốt nghiệp còn cùng nhau đi bán hàng rong suốt 1 tháng. Chỉ là Thang Trúc Quân sớm đã tìm được một công việc. Đi làm đúng giờ giấc. Lục Thần Ngọc, cậu mở quán ăn từ khi nào thế? Không phải cậu đang bán hàng rong sao? May mắn kiếm được một món tiền, nên thuê được một mặt bằng nhỏ. Thế nào, có rảnh ghé qua ủng hộ mình không? Tin nhắn vừa gửi đi, một lời mời gọi video đã hiện lên ngay lập tức. Lục Thần Ngọc, cậu trúng số à? Không, nhưng cũng gần như vậy đi. Thang Trúc Quân vô cùng vui mừng. Cô ấy cảm thấy gia cảnh mình không tốt. Những ngày đại học đã trôi qua rất vất vả rồi. Lục Thần Ngọc còn sống khó khăn hơn cả cô ấy. Lần này nghe tin Lục Thần Ngọc có tiền mở tiệm, cô ấy cũng thật lòng mừng cho Lục Thần Ngọc. Dẫn theo cả chú và dì cũng được nhé. Được, để mình nói với bố mẹ một tiếng. Lục Thần Ngọc đã mời tất cả những người mình quen biết, nhưng vẫn không đủ 3 bàn. Khai trương như vậy thì hơi trống trải quá. Thế là cô mở nhóm đặt đồ ăn của mình ra, quyết định rút thăm chọn một bàn khách trong đó, tham gia buổi chạy thử miễn phí vào ngày khai trương. Các bạn thực khách cũ và mới, cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ và yêu mến. Tiệm của mình này đã chính thức nâng cấp thành cửa hàng thực tế. Để tri ân khách hàng cũ, mình đặc biệt mời 8 thực khách may mắn trong nhóm đến tham gia trải nghiệm buổi chạy thử độc quyền vào ngày khai trương. Chỗ ngồi có hạn, các bạn quan tâm vui lòng đăng ký theo danh sách trong nhóm nhé. Tin nhắn vừa mới gửi đi, nhóm đặt đồ ăn ngay lập tức trở nên sôi động. Cuối cùng cũng đợi được đến lúc có cửa hàng rồi. Đăng ký cộng một nhé chủ quán. Có thể dẫn theo vợ con không? Nối tiếp danh sách nào chủ quán ơi, nhà tôi ở gần lắm. Đi bộ còn chưa đến 5 phút. Bà chủ Lục, từ lúc cô còn bày sạp bán đồ ăn sáng, tôi đã bắt đầu ăn bánh hành nhà cô rồi. Có thể cho tôi một cơ hội không? Thứ Bảy tôi phải trực ca. Có thể đóng gói phần ăn thử không ạ? Chưa đầy 3 phút, danh sách đăng ký đã lên đến hơn 30 người. Thấy mọi người nhiệt tình và tích cực như vậy, Lục Thần Ngọc cảm thấy sống mũi cay cay. Cảm ơn sự yêu mến của mọi người. Xét thấy lượt đăng ký quá bùng nổ, tôi quyết định tăng thêm 8 suất nữa. Chẳng mấy chốc Lục Thần Ngọc đã chọn xong 16 suất. Những người được chọn đều vô cùng hớn hở. Lục Thần Ngọc gửi địa chỉ nhà hàng vào nhóm, nói hy vọng sau này mọi người sẽ ủng hộ nhiều hơn. Không được chọn thì thôi. Chỗ này tôi lái xe 10 phút là tới. Bà chủ, ngày khai trương các người có kinh doanh luôn không? Tôi sẽ đưa gia đình đến ủng hộ cô. Trong nhóm cũng có rất nhiều người nói sẽ tự bỏ tiền túi đến. Lục Thần Ngọc lo lắng ngày khai trương quá bận rộn, không chăm sóc chu đáo được cho khách, dẫn đến bị đánh giá tệ. Sau 2 giờ chiều mới mở cửa thử nghiệm cho khách ngoài. Nếu mọi người muốn đến thì đừng nhớ nhầm giờ nhé. Như vậy, buổi sáng đã có khoảng 5-6 bàn rồi. Sau một ngày bận rộn, ngày hôm sau Lục Thần Ngọc mang theo một sấp bao tải xuất hiện tại thế giới nguyên thủy. Vừa mới tới, Lục Thần Ngọc đã gặp được một điều bất ngờ. Trời đã mưa, mặt đất bên ngoài hang động vẫn còn ướt. Chắc là mưa vừa mới tạnh không lâu. Nhìn mặt đất sũng nước. Đây không phải là mưa,
mà là nấm mối, là tiền chẳng hiểu đó. Bọn Thu và Vân không biết đã đi đâu rồi. Lục Thần Ngọc không kịp để tâm, lao nhanh như chớp đến nơi hái nấm mối lần trước. Quả nhiên, từng cây nấm nhỏ màu xám trắng đã nhú đầu lên. Lục Thần Ngọc nghĩ đến vị ngon của món nấm mối này, nước miếng sắp chảy ra rồi. Cô vội vàng hái nấm. Càng hái, Lục Thần Ngọc càng thấy không ổn. Một mình thì hái được bao lâu chứ? Lúc này ở cửa thung lũng chắc chắn có rất nhiều người. Gọi mọi người lại chẳng phải sẽ dẫm được nhiều hơn sao? Không thể chậm trễ, cô lại vội vàng đạp xe đến cửa thung lũng. Quả nhiên, người lúc nãy không thấy bóng dáng đâu, đang ở đây trao đổi với người của bộ lạc Thạch Nhai. Tế Tư đại nhân. Ngay khi Lục Thần Ngọc xuất hiện, mọi người tại đó đều đồng thanh chào hỏi. Lục Thần Ngọc gật đầu, vừa định nói là cô cần người giúp đỡ, thì nhìn thấy thứ mà người của bộ lạc Thạch Nhai mang đến đổi muối. Nấm, toàn bộ đều là nấm, đủ các loại nấm khác nhau. Lục Thần Ngọc kinh ngạc. Tôi đang đổi một hộp muối nhỏ lấy một giò nấm mực. Trong số nấm đổi được này, nhiều nhất là nấm hương. Đây là do Vân đặc biệt dặn dò rằng Tế Tư đại nhân rất thích cái này, nên mọi người đã ưu tiên hái nấm hương. Ngoài ra, Lục Thần Ngọc còn thấy nấm mối, nấm mỡ gà, nấm bụng dê, nấm đầu xanh và các loại nấm khác. Đây đều là những loại cô đã tìm và y nhìn ra. Những loại nấm ngon sẽ nhận biết lại không có độc. Có tất cả 34 giỏ nấm. Số muối Lục Thần Ngọc mang đến đều đã đổi hết sạch. Cũng có không ít người đổi lấy đường. Gương mặt ai nấy đều hớn hở. Lục Thần Ngọc cũng vui mừng không kém. Đến khi người của bộ lạc Thạch Nhai sắp rời đi, Lục Thần Ngọc mới sực nhớ ra mục đích chính của mình khi đến đây hôm nay. Rau dại của mình vẫn chưa đâu vào đâu cả.